Xin kính chào quý vị khán giả đang đến với chương trình Huế đẹp và thơ. Thưa quý vị và các bạn, thơ diễn đạt mọi cung bậc cảm xúc tình cảm của con người, niềm vui, nỗi buồn, sự cô đơn, tâm trạng chán chường tuyệt vọng, nỗi trăn trở băn khoăn, sự hồi hộp, phấp phỏng hay một nỗi buồn vu vơ. Có những tâm trạng và cung bậc tình cảm của con người chỉ có thể diễn đạt bằng thơ. Thơ ca là tiếng hát của trái tim, là nơi dừng chân của tinh thần. Thơ ca bắt rễ từ lòng người, nở hoa từ từ ngữ. Thơ ca làm cho tất cả những gì tốt đẹp nhất trên đời trở thành bất tử. Và thơ viết về tình yêu vẫn là đề tài muôn thuở của thiên nhân. Chương trình Huế đẹp và thơ hôm nay, chúng ta sẽ cùng đến với bài thơ Tình lặng của tác giả Lê Thành Kính. Anh là một luật sư có tiếng tăm ở Việt Nam, nhưng lại rất giỏi làm thơ. Thơ anh luôn tinh tế, cô đọng, gợi cảm sâu sắc. Câu chữ luật lệ mà đường tình, gãy gòn như văn bản mà ý tứ. Tâm hồn thi nhân càng đẹp, tử thơ càng bay bổng, và Tình lặng là một bài thơ đồng cảm, gợi thăng hoa của cảm xúc. Tình là chiếc lá đơn côi trầm luân, cõi tạm kiếp đời phù du. Trăng gầy lẻ bóng tương tư, lá rơi lặng lẽ vào thu cùng người. Tình buồn rồi cùng chia phôi, thu nào mà chẳng vàng rơi, lá vàng thu về tình lỡ sang ngang, còn ai nhặt những lá vàng ngày xưa. Thôi thì gom những hạt mưa đem về trả hết tình xưa bạc màu. Có duyên không nỡ trao nhau, nhịp cầu ô thừa còn đâu hỡi người. Tôi rất thích những cái khoảng lặng trong những điểm ngắt nhịp của những dòng thơ ở bài thơ Tình lặng. Tình là chiếc lá đơn côi. Câu thơ xuống dòng với nhịp 2-4. Điểm ngắt nhịp là khoảng trắng, khoảng trống của dòng thơ. Và đó là nơi lắng sâu cảm xúc trữ tình. Bài thơ có những câu thơ như chạm, như khảm vào tâm tưởng người đọc. Trăng gầy lẻ bóng tương tư, lá rơi lặng lẽ vào thu cùng người. Những thi ảnh quen thuộc của thơ ca cổ điển.
trăng gầy, mùa thu, lá rơi đã được làm mới trong thi hứng của thi nhân. Và những thi ảnh này đã thức tỉnh trong ta một nỗi nhớ nhung, buồn bã, tiếc nuối và tương tư. Cái tứ của bài thơ chặt chẽ và logic, cái tư duy logic cộng với tư duy hình tượng đã khiến cho cái hình tượng thơ đấy nó vừa cổ điển lại vừa hiện đại, nó vừa diễn tả được cái nỗi buồn trong cái tình cảm chia phôi nhưng mà vẫn lắng sâu trong lòng người đọc cái đẹp, cái đẹp của nỗi buồn. Mà cái đẹp này là nhờ cái thi tứ về lá vàng, về mùa thu, về trăng gầy. Tình buồn rồi cũng chia phôi, thu nào mà chẳng vàng phơi lá vàng. Những cái điệp ngữ, những cái phép lập về hình ảnh mùa thu, lá vàng, lá rùng trong những câu thơ tám chữ đã xoáy sâu vào tâm tưởng người đọc và có khi đã thở dài, chấp nhận, thôi thì gom những giọt mưa. Thôi thì, nhưng vẫn đánh thức trong chúng ta một nỗi buồn, cô đơn. Và đó chính là cái đẹp của thi ca. Có duyên không nở trao nhau, nhịp cầu ô thước còn đâu hỡi người. Bài thơ Tình Lặng gợi biệt bao xúc cảm bởi những thi ảnh quen thuộc trong thơ ca truyền thống. Thu, lá vàng rơi, bóng trăng, cầu ô thước, gợi buồn mà da diết, gợi tình mà thẳm sâu. Thể thơ Lục Bát cùng nhịp biển thiêng ở bài thơ như là điểm nhấn cho giai điệu âm nhạc thăng hoa. Từ bài thơ vừa thanh thoát, vừa bay bổng, dường như ý nghĩa bài thơ đã vương vấn những nốt nhạc trong ca khúc của nhạc sĩ tài hoa Lê Quang Bi. Giai điệu âm nhạc của ca khúc đã diễn tả được chiều sâu của thi tứ cũng như nỗi lòng của thi nhân. Mùa thu đối với tôi luôn rất là đặc biệt, nhất là đối với những người mà đã từng học tập, sống ở nước Nga, nơi có một mùa thu rất đẹp. Và đó là những thảm lá vàng ở trong công viên và lá vàng rơi trên những con đường chúng tôi đi qua. Và mùa thu để lại cho chúng tôi những cái cảm xúc rất là đẹp, rất là thơ. Và mùa thu cũng mang đến những cuộc tình trong vánh nhưng rất là đẹp. Nhớ lại những ký ức như vậy, tôi viết bài thơ Tình Lặng. Sau khi nghe tôi đọc bài thơ Tình Lặng thì nhạc sĩ Lê Quang Huy cũng là luật sư và người con của xứ Huế đã đề nghị tôi là chuyển cái lời bài thơ thành ca khúc. Nhờ có những cái nốt nhạc tài hoa của nhạc sĩ luật sư Lê Quang Huy mà bài hát Tình Lặng đã được các cái ca sĩ nổi tiếng hát và mang đến cho công chúng một cái món ăn tinh thần và về mùa thu rất là đẹp và một mùa thu cũng rất là buồn trong cái ca khúc Tình Lặng. Tình là chiếc lá đơn côi trầm luôn cõi tạm kiếp đời phù du, trăng gầy lẽ bóng tương tư, lá rơi lặng lẽ vào thu cùng người. Tình buồn rồi cũng chia phôi, thu nào mà chẳng vàng rơi lá vàng. Thu về tình lỡ sang ngang, còn ai nhặt những lá vàng ngày xưa. Thu sầu gom những hạt mưa, đem về trả hết tình xưa bạc màu. Có duyên không nỡ trao nhau, nhịp cầu ô thước còn đâu hỡi người.
thu về mơ những ngày xưa, vai mềm ướt đẫm giọt mưa bè bàng. Có duyên không nỡ trao nhau, nhịp cầu ô thước đâu còn người ơi. Tình là chiếc lá đơn côi trầm luôn cõi tạm kiếp đời phù du, trăng gầy lẽ bóng tương tư, lá rơi lặng lẽ vào thu cùng người. Tình buồn rồi cũng chia phôi, thu nào mà trắng vàng rơi lá vàng. Thu về tình lỡ sang ngang, còn ai nhặt những lá vàng ngày xưa. Thu sầu gom những hạt mưa, đem về trả hết tình xưa bạc màu. Có duyên không nỡ trao nhau, nhịp cầu ô thước còn đâu hỡi người. Thu về mơ những ngày xưa, vai mềm ướt đẫm giọt mưa bè bàng. Có duyên không nỡ trao nhau, nhịp cầu ô thước đâu còn người ơi. Thu sầu gom những hạt mưa, đem về trả hết tình xưa bạc màu. Có duyên không nỡ trao nhau, nhịp cầu ô thước còn đâu hỡi người. Thu về mơ những ngày xưa, vai mềm ướt đẫm giọt mưa bè bàng. Có duyên không nỡ trao nhau, nhịp cầu ô thước đâu còn. Thưa quý vị và các bạn, thơ và nhạc có sự kết hợp kỳ diệu. Bài thơ như khiến ta lặng lọc tâm hồn mình theo thi tử. Và khi nghe ca khúc, chúng ta lại thưởng thức nghệ thuật của âm thanh. Và đó là dư âm đọng lại trong tâm hồn người nghe. Tác giả Lê Thành Kính đã có những vần thơ tài hoa trong bài thơ Tình Lặng. Và nhạc sĩ Lê Quang Vi thật có duyên khi phổ nhạc bài thơ bằng những nét nhạc lặng sâu, thấu cảm cùng thi tứ. Đó chính là sự kết hợp kỳ diệu giữa thơ ca và âm nhạc. Cả thơ và nhạc đã đưa đến cho người nghe những phút giây thư thái của tâm hồn. Đây cũng là niềm vui mà mỗi chúng ta cùng mong đợi. Chương trình Huế Đẹp và Thơ đến đây cũng đã khép lại. Cảm ơn quý khán giả đã quan tâm theo dõi chương trình. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau. Thôi thì gom những hạt mưa, đem về trả hết tình xưa bạc màu. Có duyên không nỡ trao nhau, nhịp cầu ô thước còn đâu hỡi.